les invasions, ce qui n'est pas suffisant et les diagnostics différentiels. L'invasion vasculaire, ça doit être dans la capsule ou immédiatement en dehors de la capsule. Thế nào đây là gọi là xâm nhập vào trong mạch máu ấy, là cái mạch máu này được xác định là ở trong hoặc là ngay ngoài của cái vỏ. Anh đó là cái gì? Là trong hoặc ngay ngoài của vỏ. Dans l'OMS 2004, c'est la même chose que dans l'OMS 2017. Une invasion capsulaire, ça doit être à travers toute l'épaisseur de la capsule. Et une invasion vasculaire, ça doit être des cellules tumorales dans un vaisseau, soit recouvert par un endothélium, soit associé avec un thrombus de fibrine. Xâm nhập ngoại thể thế nào thì phải là những tế bào u nằm trong cái mạch máu đó và được lập cái nội mạch ở bên trên, hoặc là có cái huyết khối tơ huyết chứng tỏ là anh ấy vào cái mạch sẽ được phát là xâm nhập thì có tơ huyết, có cái huyết khối là có tơ huyết. Et les vaisseaux doivent être dans l'épaisseur de la capsule ou au-delà de la capsule. Và các cái mạch máu ở trong hoặc là ngay ngoài và phải có cái khối cái máu phải được lập lại hoặc là có TV. Cái mạch đấy nó phải nằm ở vỏ không phải không phải ở trong vỏ, nghĩa là cái mạch đấy nó phải nằm ở vỏ. Trong hoặc ngoài vỏ. Cái mạch đây nằm ở trong hoặc ngoài vỏ chứ không là trong u. Nằm ở trên vỏ u. Cái đám này phải lập phải động lại. Trong cái vỏ sơ đấy. Trong vỏ sơ. Après, ces définitions, elles ne sont pas toujours très faciles à appliquer, mais là encore, l'acéto, ça sert à rien, les colorations spéciales ou lumineux, ça sert à peu près à rien, la biologie moléculaire, ça sert à rien. Vậy thì không phải là dễ dàng áp dụng đâu. Đối với là về mặt tế bào thì cũng khó mà để biết được là hóa tính hay không, là lúc đấy là các cái vì nó rất là ít các cái kể cả sinh học phân tử cũng không xác định được, rất là khó. On a seulement des définitions morphologiques. Thì ra chỉ mỗi cái là xác định hai thôi. Non, s'il y a, on va le voir tout à l'heure, je ne vais pas parler pour alléger le texte, mais bien sûr, si on a des séquelles de fonction, ce n'est pas une invasion, c'est une pseudo-invasion. On va en voir des images tout à l'heure. Em có hỏi là xâm nhập vỏ như trong những trường hợp tế bào thì là như thế nào thì xâm nhập vỏ có nghĩa là khối u xâm nhập hết cả chiều dày của vỏ, loại trừ vị trí trong tế bào. On va en parler tout à l'heure. Loại trừ vị trí trong On tế va bào. voir des images. Phía bạn đều Tí nữa sẽ có ảnh minh họa trong người. Bon, alors, c'est bon, il y a une question? Donc, le texte c'est difficile, on va voir des dessins, des images. chúng ta sẽ xem các cái thiết kế và Muốn xác định cái này phải có một cái tiêu chuẩn thực hành tốt. On dit toujours en français, je ne sais pas si on le dit en vietnamien, en français on dit un bon dessin, ça vaut un discours. Nếu như mà có cái kế hoạch làm tốt thì chúng ta sẽ có kết quả tốt. Ta phải chiến lược tốt. Un bon dessin, Ça ça vaut un discours. C'est-à-dire sur un dessin, on peut dire autant de choses que dans un grand discours. Donc le bon dessin, c'est ces dessins-là, les dessins de Chan. C'est un excellent pathologiste. Donc il nous a fait un dessin pour les invasions capsulaires et un dessin pour les invasions vasculaires. On va les discuter, on va tout discuter. Đó, đây là một cái thế nào là một cái thiết kế tốt để ta tìm hai cái tiêu chí đó. Thì đây là cái thiết kế
một cái schema cái diagram của tác giả chắc là người ta có ông là các bạn này. Đấy thì đây là chúng ta đưa ra cái thiết kế này. Alors on va parler d'abord du schéma, du dessin des invasions capsulaires. Đây là một cái thiết kế để giúp cho chúng ta tìm ra cái xâm nhập bọ. Selon Chan. Alors, le concept est simple, mais les définitions ne sont pas tout à fait consensuelles. Và cái thiết kế này khá là đơn giản đó. Đấy, về mặt ý tưởng thiết kế thì khá là đơn giản. Alors, sur le schéma de Chan, quand il y a marqué yes, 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 ça veut dire oui, c'est une effraction capsulaire. Khi mà chúng ta đọc đấy, chúng ta thiết kế như thế này là chiều dày như thế nào. Hay là ví dụ như ta vẽ cái chiều dày nếu mà thật chủ quan là nó biết đến đâu là đây là có hay không. Cái như thế này là chưa này, đấy, như thế này là có này, đây là còn là Alors, CDH, CDH, on a une invasion complète de la capsule et qui est parfois réencapsulée. Tu vois ici, il y a encore du vert dessus, c'est réencapsulé en B. CDH, effraction complète. CDH, effraction complète. Là, c'est complet, parce que tu traces le trait comme ça, c'est complet et c'est réencapsulé avec une nouvelle capsule. Avec une nouvelle capsule. Thế vậy thì thế nào là một cái thiết kế để xác định là xâm nhập bọ hay không? Thế thì người ta ví dụ như là trong cái thiết kế schema này vẽ cái quả u và rất hoàn toàn này là chắc chắn. Còn ở đây có vẫn một cái tiền nhỏ nhỏ ở ngoài này thì cái gọi là đây có xâm nhập hoàn toàn trong cái màu vàng ở đây. Thế vào ở đây là nó tái tạo trở lại cái vỏ. Có cái này đã xâm nhập đúng rồi, tái tạo trở lại thì vẫn được xác định là có. Thế đây là có. Đấy, 1, 2, 3 vị trí này là được xác định là như thế này là xâm nhập đúng quả. Et parfois, ces effractions capsulaires sont en champignons. Và nó có hình rất là đặc trưng là cái nấm hoặc là cái áo này. Il y a une autre image, c'est l'image de l'article qu'on a vu tout à l'heure, c'est le nodule tumoral satellite, c'est le E. Voilà. Nếu mà những rời đây này thì được gọi là nodule vệ sinh, trên vệ sinh. D'accord. Ça, nodule tumoral satellite, c'est un équivalent d'effraction capsulaire. Nếu như trên vệ tinh thì bằng với lại xâm nhập bọ. Chẳng qua có phải là cái thủng ra ngoài cắt cái đuôi cái rồi thì cũng là như vậy. Ok. Non. Thế nào là không? Non, ça veut dire c'est pas une effraction capsulaire. Đấy, có nghĩa là không xâm nhập của bọ. A, où est-ce que c'est A? A, c'est ici. A, c'est l'intérieur qui est bosselé. Ça, c'est pas une effraction capsulaire. Mới chỉ đẩy thì chưa phải là xâm nhập bọ. Đẩy rất nhiều đúng không? Chúng ta đọc cái đẩy này rất nhiều. G, c'est quelques vésicules parallèles à la capsule. C'est pas une invasion. Cái cánh cái này một cái nhân mà đang trong quả mà với cái chiều là cái chiều là đi parallel là đi tiếp lên thì không phải xâm nhập, đi thẳng góc thì xâm nhập, đi tiếp lên thì phải tiếp lên Đi song song vỏ. đấy. J, c'est des vésicules associées à de l'inflammation. Ça, c'est une séquelle de ponction. C'est pas une invasion. Cái gì thì cái chỗ này có những cái nó đi vuông góc và nó nằm giữa này, nhưng đây có sự biệt thì người ta đổ ra rằng đây là không tiêu, có nghĩa là chặt kim này, chỉ có sự biệt thì đấy là không phải sự biệt là sự biệt là chặt kim nữa. Notiette, ça veut dire c'est difficile. Còn cái mà không có nghĩa là còn nghi ngờ đấy, chưa biết xác định thế nào. Nó nghĩa là Alors B, où est-ce que c'est B? B, notiette, vous voyez, c'est une effraction nette mais incomplète.
Đấy. Đã xâm nhập vào lõi chúng ta có thủng hoàn toàn thì đến giờ cũng là chưa quyết định. Cái quan trọng nhất là cái F, c'est des vésicules perpendiculaires à la capsule, not yet. và một cái là đi thẳng tắp vuông góc. Mình chưa thông đặt câu hỏi chưa. chờ tìm I, khăn. c'est une effraction en champignon, mais incomplète. Đấy. Cái hành mình cái lớn mặc cúc áo thì vẫn vào trong vỏ cái đầu đấy chưa ra khỏi vỏ thì vẫn chưa. Vậy thì ba cái hay gặp nhất khó nhất thì ba cái này đến bây giờ cũng là chưa quyết định gì nữa. Tìm gì khăn. Alors, en pratique, quand c'est yes, tout le monde est d'accord, c'est une invasion. Quand c'est no, tout le monde est d'accord, c'est pas une invasion. Trong thực hành thì tất cả những cái viết này mọi người đều đồng ý, cái này mọi người đều không. Quand c'est not yet, là, eh ben, ça dépend des experts. Certains disent oui, d'autres non, d'autres peut-être. Cái này thì chuyên gia một số nói có, một số nói không. Cái người nói chúng ta. Alors nous, on va faire comme Chan, et on va dire peut-être, not yet. Et quand on dit peut-être, comme Chan, ça veut dire qu'il faut mettre plus de blocs et refaire des coups plus loin. Đối với chúng tôi thì bà ấy sẽ nói bằng tiếng Pháp là không nói bằng rất nhất mà bà nói phương thế có thể và chúng tôi đề nghị cắt thêm cắt nhiều lắm cắt thật nhiều vào thì có thể tìm ra nó có đấy là Kỹ thuật viên kéo. đề nghị là gỡ khúc và cắt thật nhiều cắt hết cắt gì các làm một tháng rồi Nghe không? Kỹ thuật viên chán đi thôi. làm gì chưa Hỏi thôi. thì nó rõ hơn. Đấy. Chờ gì khăn em? Trường hợp mà vẫn không rõ hơn mà vẫn chỉ được Chơi gì khăn? Tí con tết thì con xa. Chờ sợ đó em ạ. Tiến giáp, chờ tiến triển chờ. Si après les recoupes et plus de blocs, c'est toujours not yet, eh ben on va dire tumeur de potentiel incertain. Vậy thì nếu như mà trong trường hợp đã làm hết có khả năng có thể rồi, tất cả rồi thì chúng ta lại kết luận một cách chung chung đó là cái u này với tiềm năng chưa rõ ràng. Anh chắc chắn là chưa rõ ràng. Không lâm sàng như có thể thu nhập. Alors, ici, un exercice. Yes, no, not yet. Yes. Cái trường hợp này Donc, un, une effraction capsulaire complexe. Mais, je te regarde. Yes. Parce que regarde, il y a plein d'éléments inflammatoires associés. Ah. Donc si on n'a pas beaucoup plus que ça, moi je me méfierais. Je pense que ça c'est plutôt non. Des anomalies post-ponction à cause de l'inflammation. D'accord? Đấy, trường hợp này thì xét nghiệm hoàn toàn, nhưng mà có cái bảo viên xét nghiệm rất nhiều. Thì đối với bà ấy là không. Donc là, non, il faut aller voir ailleurs pour trouver quelque chose de plus convaincant. Il faut aller voir ailleurs dans le globule. Et un autre signe qui me fait dire que c'est pas de l'invasion, c'est que les vésicules sont très grandes. Et un carcinome vésiculaire, les vésicules sont toujours plus petites. Thứ nhất là cách xét nghiệm viêm thì thường nó bảo thì nói đi là thứ hai nữa là các cái nang bên cạnh này nó rất là to thì phần là lạnh hơn. Nếu nó là nhỏ ra thì những nhiều ung thư thì là hỗ trợ thêm thì coi như là không phải dùng thêm công hỗ trợ nhưng thì nói ngay thì nói hơn. D'accord? Donc yes, on va chercher ailleurs, hein? Quelque chose de plus convaincant. Quan trọng nhất là trường hợp này nếu như thế vẫn chưa tin thì ta cắt toàn bộ thì tôi khác. Ở Việt Nam mình đi chặt mấy nơi. Yes, Yes. no, not yes. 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 Cái này cũng to. Tout le monde est d'accord. Đang này cũng to hơn. C'est ça. Cái trường hợp này là cái lớn rồi đúng không? Ça. Yes, no, not yet. Yes. Yes. Ok. Yes. Alors peut-être avec une petite capsule verte, peut-être. Donc H ou D. Le champignon ou ça. Đấy, cái này cái này. D'accord? Ça. Yes, no, not yet. Not yet.
Not yet parce qu'on est à l'intérieur de la capsule. Not yet. Hein? Not yet. Not yet. Not yet. Dans la capsule, pas assez. Il faut aller chercher plus loin. More blocks, recuts. On recoupe, on fait plus de blocs. Si on n'a que ça, on va répondre aux tumeurs de potentiel incertain. Cái điều này thì nó là một cái môi trường đang chưa này. Ça, c'est difficile. Oui, yes, no, not yet. Cái này sao? Bây giờ nó là Có thấy bên cạnh đó. Yes. Yes, no, not yet. Yes. các bạn Yes. Je pense que c'est yes. Parce cái que, loại loại đó có Yes. parce qu'ici, on a l'effraction capsulaire. Et en fait, ici, on a la nouvelle capsule. Donc en fait, là, le champ, il faut voir la lésion au très faible grandissement pour suivre la capsule et voir que ce nodule-là est en dehors de la capsule. D'accord. Vậy thì trong trường này các bạn ở cái góc độ này nhìn các bạn các cái kia rồi là phải nhìn trong cái vỏ, thì các khác là dày cũng là rất mỏng, thì phải trang đây là cái vỏ tái tạo vỏ mới thì nó để mình gần ra. Có nghĩa là phải xem toàn thể luôn. Ok, thì cái chuyện là nó là Voilà. đấy vỏ cũ đây, vỏ mới đây, vỏ mới đây. Là, ça c'est la limite de la capsule. Et puis ça c'est donc le cœur de la fleur et ça c'est le pétale de fleur. Đây là cái hoa, đây là cánh hoa đúng không? Đây là Ici. Yes, no, not yet. Not yet pour M. Bean. Yes. Qui dit yes? Qui dit no? Qui dit not yet? ai có ai không? Yes. Alors on va regarder peut-être d'un peu plus près. Chúng ta C'est không đặt coi difficile. nữa. Qu'est-ce que vous en pensez? Các bạn Yes. nghĩ gì? Các bạn nghĩ gì nào? Cái này có thể Regardez. chưa chọc tế bào. Các bạn nghĩ gì? Alors bon, vous avez la capsule, c'est vrai. Et regardez ce qu'il y a ici et ce qu'il y a ici. Est-ce que c'est pareil? Đây cái này C'est là pas pareil. Ça, ce sont des vaisseaux. C'est sans doute une séquelle de ponction. đây là các cái mạch máu và đây là một cái tập kim, Yes. Chọc kim. cái điểm tập kim ấy. Yeah. Voilà. Là, c'est probablement ça. Séquelle de ponction. Nhiều khả năng là cái này. Des vaisseaux ou des cellules inflammatoires, c'est probablement des cellules de ponction et ça ne compte pas pour une invasion. Ok? Yes. Ça, vous avez la capsule, il y a ça, on s'approche, Ở đây có các và cái này. voilà. Yes, no, not yet. Yes. Cũng ra cho nó có. Ouais. En plus, quand on revient en arrière, regardez, est-ce que ça ressemble à une tumeur vésiculaire, un carcinome vésiculaire? C'est pas un carcinome vésiculaire. Un carcinome vésiculaire, c'est très densément cellulaire, des toutes petites vésicules. Ça, c'est un nodule remanié. Đấy, nên các bạn thì cái này ấy, là vì cái răng rất là to. Hiếm khi mà ung thư xảy ra cái to này. Mais Thì c'est đây bien. là cái nước cắt keo mà nó bị chảy máu vào sơ hóa, nó gọi là Germanier, có nghĩa là cái nếp keo nó giảm nhỏ. Mais c'est difficile. C'est difficile. Nó rất khó. Même chose. Ça, alors ça, c'est une tumeur. C'est très bleu, c'est très dense. Là, il faut se méfier. C'est très dense, c'est une tumeur, c'est Đây une là vraie cái tumeur. rất là dày. Đấy, các bạn thấy là tế bào u rất là dày
Le problème, c'est est-ce que c'est une tumeur bénigne, un adénome, ou est-ce que c'est une tumeur maligne, un carcinome? Theo các bạn thì đây là carcinoma hay là Et là, ce qui est bleu ici, est-ce que c'est un nodule tumoral satellite ou pas? On va regarder d'un peu plus près. cái này có phải là cái kia Voilà. không? Qu'est-ce que vous en pensez de ça? Các bạn nghĩ cái này là cái gì? C'est entendu. Kinh. Ouais, cellules inflammatoires et vaisseaux. C'est pas des vésicules. Xâm nhập mạch. Đây là phải là mạch máu tái tạo với lại gì thôi, là cái bảo viên thôi. Des vaisseaux. Donc en fait, là c'est un marqueur vasculaire. Cái bao sư thì sự gì? Marqueur vasculaire. Donc en fait, c'est non. Hein? Thì trả lời cũng một. C'est des remaniements post-ponction. Vậy đây là cả con cái Pseudo-invasion. Ça, est-ce que ça compte comme une invasion capsulaire? Non. Hein? C'est le G, d'accord? Parallèle. Ça, est-ce que ça compte comme une invasion capsulaire? Cái này là sao? Hein? Voilà. Peut-être, not yet. Not yet. Effraction, not yet. Yes. Ouais. Đấy, như trường hợp này thì nó tiếp thì bắt đầu hư hút. Donc il faut aller voir ailleurs. Alors des pièges maintenant. Le chirurgien, quand il enlève la thyroïde pour disséquer, il met souvent un fil, il tire et puis il coupe autour. Il étrangle. Donc là, ça c'est le fil du chirurgien qui était là. Il tire. Đây là những cái hình ảnh lạ Parfois ça peut être mà un xuất petit hiện piège. bởi phải tác động bên ngoài. Ví dụ như là cái người ta buộc cái chỉ vào tạo cái thắt cổ như thế. Alors ça c'est hyper difficile. Cái trường hợp này cực kỳ khó mà. C'est une tumeur, c'est microvésiculaire, il y a une capsule et ça sort. Est-ce que c'est une effraction capsule? Ou yes, no, not yet. Đấy, theo các bạn thì cái này là vỡ bỏ hay là trong 3 chiều hướng này chiều hướng nào? Alors, il y a de l'hémorragie à côté. Là tiêu phát này. Là, c'est brûlé, c'est cramé, c'est brûlé. C'est une effraction traumatique par le bistouri du chirurgien. So sánh nhìn thấy là cái chỗ này nó nổi tím, tức là nó cháy, là do là vỡ khi mổ, là do điện đi. Quan trọng mình xem cái tính chất tế bào ở trong cái này. Đấy, cái đấy là cái quan trọng. Tính chất tế bào bên trong. Voilà, on voit mieux. Đây, cháy này, nó vào điện này. Là, Cái les tissus sont cuits. gì thấy không? Cái này là chín rồi, cái gì chín rồi. Là aussi d'ailleurs. Ici aussi, c'est cramé, c'est brûlé, c'est cuit. Bistouri électrique. Đấy, vậy thì ra điện là đốt là nó vỡ ra cái gì à? Áp lực này, nó cao quá, cái nó chảy ra phải đi dạo như này. Ça, est-ce que c'est une effraction capsulaire? Yes, no, not yet. Thấy các bạn? No. No. C'est juste. Non, c'est macroscopiste peut-être. On a coupé le nodule en deux et les deux moitiés ont glissé l'une sur l'autre. Đứt cho Comme deux moitiés d'orange. cắt cắt. Dạ rồi. Vous voyez ce que je veux dire? À, vì cái này thì phải qua là cắt thành đôi, cho nên để như cả thuốc cả Lệch. cái thuốc. Thế là qua này cái đó Yes. C'est coupé, coupé, coupé là. Đấy, Yes. cắt nó cũng cắt rời ra, cũng cả hai nửa thôi. D'accord? Dạ. Ça, Lồi cho liền. c'est un nodule qui était très souple. Il a été vidé. Nhưng sụp nó no. Il était en partie kystique. Et quand on l'a ouvert, la paroi s'est affaissée
c'est comme un ballon de baudruche, tu vois, comme un ballon qui se dégonfle. Donc là, c'est un ballon dégonflé. Dạ, thế là cái bạn đấy là Ça va la comparaison? ở đây là cái khu người nó áp lực rồi xong rồi nó sao cái là khi mà thì nó trên như kiểu nó chảy ra đấy, thì nó tạo ra cái cuối nữa này thì cái này nó có cái tư thế là theo cái đấy thì nó có phải là Et là, la capsule n'est pas coupée, elle est simplement, elle ondule, elle fait des vagues. và cả cái vỏ này nó cũng bị quấn lại sao như là nếu có bóng ấy, khi mình vỡ cái vỡ rồi thì cái vỏ nó rung gió lại, khi mình cắt đôi ra thì là cái áp lực nó giảm đi thì cái vỏ nó rung gió lại như thế, thì đừng nhầm với này. Alors ici, là il faut se méfier. C'est un nodule de 5 cm. C'est gros dans la thyroïde, 5 cm. Et là, ça c'est une tranche où on voit la tumeur en entier. C'est donc un des pôles de la tumeur. Et donc c'est juste une coupe tangentielle de la capsule d'un gros nodule. Et alors ça, on ne peut pas s'en sortir. C'est une macroscopie mal faite. Et vous allez être obligé de répondre tumeur de potentiel incertain, alors que je suis sûre que c'est une tumeur bénigne. D'accord. On va parler de la macro. Oui. Trong trường hợp mà cung rất to, ví dụ như trong trường này, và là cái cung rất cm, thì ta không thể đưa lên cái đa ký được. Thế thì các hợp cái đầu của cái cm nó gập cái này. Bây giờ cái này thì hóa ra là các cái chọn thôi. Thế thì hay là cái này thì nó xả, thì xả đâu. Thì nó tạo ra cái này này. Chứ không phải là u này thì là gì. Ah, j'ai effacé la macro. Ah, attends, la macro, je crois que j'ai effacé les diapos de macro. On en parlera tout à l'heure si vous voulez. Parce qu'il y a, on en parlera peut-être. Il y a un moyen d'éviter ce type de problème. Của họ là cắt thêm độ 30 năm thì rẻ hơn rất nhiều so với điều trị cả đời người ta, nhầm điều trị của những người khác nhau với chúng ta, nó là không tính cái chủ tiền mình không tính được vào người ta nó không. Il y a un autre problème, c'est dans les Bảo hiểm xã hội của mình mà tiền bồi là tốt. surtout de vieux goitres et surtout de thyroïdite lymphocytaire. Sau đó thì ta sẽ sang cái nhóm là tất cả cái nước gắt keo và đặc biệt là viêm giáp mạng tính. Dans ces cas-là, dans la thyroïdite, les noyaux souffrent. Et ils sont souvent gros et clairs. Donc ça peut ressembler à du carcinome papillaire. Et le deuxième problème, c'est que dans ces cas-là, les capsules des nodules sont souvent remaniées. Et puis on se demande toujours, est-ce que c'est invasif ou pas invasif? D'accord. Như chúng ta biết có hai vấn đề hay gặp trong cái viêm giáp mạng tính, đấy là cái đen dị rất sáng, rất to, rất nghi ngờ là nhân thể vú. Cái điều thứ hai tức là vẫn luôn luôn có sơ hóa và chảy máu cũ về phân biệt bằng được với xâm nhập hay không. Đó là hai vấn đề xuất hiện trong cái ứng tác mà viêm giáp mạng tính. Donc quand on est dans un contexte de goitre ou de thyroïdite lymphocytaire, ce qu'il faut c'est chercher les invasions vasculaires plutôt que les invasions capsulaires. Vậy thì vấn đề hai vấn đề đó là ra là vậy thì trong hai cái trường hợp này thì tốt nhất là tìm xâm nhập mạnh hơn là tìm xâm nhập vỏ, bởi vì nó Gumaye thì nó xuất hiện các cái thải sơ thì cái vỏ là có đánh giảm, quan trọng nhất là xâm nhập mạnh hơn. Voilà. Par exemple ici, on a un nodule de 5 mm. Đây là cái nodule 5 cm. Avec une capsule, et ça paraît franchi. Il y a un contexte de thyroïdite discret, il y a un contexte de thyroïdite et de goitre nodulaire. Il y a... Ở đây là có một cái viêm giáp mạng cái xung quanh là có cái vỏ này, nó lại có chỗ là gần như đó, sơ hóa trên cái nền viêm mãn của cái tướng ta Un truc qui est très important à savoir et à retenir, ça vous évitera de faire des grosses erreurs, c'est un carcinome vésiculaire de moins de 1 cm, ça n'existe pas. Nhưng mà có một cái nữa là từ trước giờ chúng ta đã biết trong về sách vở thì có tồn tại một cái
ung thư thể nang nhỏ 1 cm hay không, vì người ta bảo là ung thư thể nang từ rất to vài cm trở lên, đấy về mặt tiêu chuẩn đại thể. Thế thì có tồn tại hay không đấy mà chúng ta xem. C'est ce qui est marqué ici. S'il y a de la thyroïdite, les lésions de la capsule sont insuffisantes. Un diagnostic de carcinome folliculaire de moins de 1 cm est probablement une erreur diagnostique. Đó. Thì nếu như trong một trường hợp mà viêm giác mãn tính mà có một cái nhân nhỏ 1 cm mà chúng ta đưa ra một cái chẩn đoán là ung thư thể nang, thì cái đấy cái chẩn đoán của chúng ta phải rất là nghi ngờ, bởi vì người ta logic là người ta ung thư thể nang nó phải rất là lớn. Alors maintenant, on va aborder les invasions vasculaires, sauf si c'est l'heure de la pause. C'est l'heure de la pause ou on fait les vaisseaux? Donc on fait la pause, combien de temps? 10 minutes de pause. 10 phút nhỉ? Dạ. Nhìn.